Khuyến cáo mọi người nên đeo tai nghe trước khi bắt đầu nhé. Chương 11, xóa nhòa khoảng cách hát cộng. Rốt cuộc thì chúng ta đang làm cái gì vậy, Phinia? Mặc dù Bua hỏi như vậy, nhưng ánh mắt cô lại chăm chú nhìn vào đôi môi của Phinia đang ngày càng tiến đến gần hơn và gần hơn nữa, đến mức khiến cô cảm thấy bối rối. Cô nói xem, chuyện này có được gọi là mở lòng không? Phinia càng lúc càng tiến gần hơn, cho đến khi dường như chẳng còn khoảng cách nào giữa hai người họ. Bua đang nửa nằm trên ghế sofa trong căn hộ của mình, trong khi cánh tay trái của Phinia nhẹ nhàng ôm lấy tấm lưng cô. Chúng ta chẳng là gì ngoài hai kẻ tồn tại trong ánh nhìn khắc nghiệt của đối phương. Bua nói như thể đang tự trấn an mình. Thế thì người nhìn tôi bằng ánh mắt khắc nghiệt như cô, có muốn tôi dừng lại không? Phinia thì thầm hỏi. Bua lại chỉ im lặng, đến mãi một lúc lâu sau, giọng nói của cô mới vang lên, nhưng pha lẫn đâu đó là một chút run rẩy. Không, câu trả lời của cô không giống một sự phủ nhận, mà như một lời đồng ý không tên. Chỉ ngay sau khoảnh khắc đó, Phinia đã bất ngờ áp môi mình lên môi Bua, mang theo một nụ hôn vô cùng cháy bỏng và đầy khát khao, đến mức khiến Bua không kịp phản ứng. Đến mãi một hồi lâu, Phinia mới chịu chậm rãi buông cô ra. Tôi cũng không chắc bản thân đang làm gì nữa. Giọng nói của Phinia nghe có vẻ ngập ngừng, như thể chính cô ấy cũng đang bối rối với những gì đang xảy ra, và dường như cô ấy đang định rời đi, nhưng bàn tay của Bua đã nhẹ nhàng chạm vào sau gáy cô ấy, ngăn cô ấy lại. Đừng đi, Bua thì thầm với giọng run run, tôi còn chưa hôn cô nữa kia mà. Câu nói này của Bua đã phá tan sự do dự trong lòng Phinia. Lần này, Phinia để mặc Bua dẫn dắt, dù không chắc chuyện gì đang diễn ra, nhưng Phinia chỉ làm theo cảm xúc của chính mình. Họ từng là những kẻ thù không đội trời chung, nhưng tại sao lần gặp lại này, mọi thứ lại thay đổi theo một chiều hướng hoàn toàn khác, chỉ sau khi cả hai đều bắt đầu nghĩ về đối phương. Bua đang hôn Phinia, hôn người con gái mà cô đã từng cho là phiền phức, nóng tính và luôn khiến cô bực mình. Cô chắc chứ, Bua? Phinia hỏi, giọng nói trầm khàn nhưng đầy dịu dàng. Còn cô thì sao? Bua không chần chừ hỏi lại. Tôi muốn thử. Mũi của Phinia chạm nhẹ vào cổ Bua, cô ấy mỉm cười, rồi đặt một nụ hôn thật khẽ lên vai trái của cô, sau đó ngước lên nhìn thẳng vào đôi mắt cô. Chúng ta dù gì cũng không thể ghét nhau nhiều hơn bây giờ được nữa. Môi của Phinia khẽ chạm vào má Bua, giọng điệu có chút ngập ngừng, thì thầm bên tai. Chuyện đã đến nước này rồi, thế thì tại sao chúng ta không thử cùng nhau làm chuyện gì đó thật khác biệt? Ít nhất thì chúng ta có thể giúp ích cho đối phương về mặt sinh lý. Lời nói của Phinia khiến Bua bất giác nhìn sâu vào đôi mắt cô ấy. Vậy thì, cứ hãy làm như thế đi, Bua trả lời sau một lúc trầm ngâm. Phinia im lặng nghe Bua nói tiếp. Nhưng, cô vẫn là người tôi không thích. Ánh mắt của Phinia vẫn đang chăm chú dõi theo Bua. Tôi vẫn muốn lấy xẻng đập cô một trận. Giờ đây, giọng nói của Bua đã trở nên khàn hơn cùng trầm ấm hơn trước rất nhiều. Nghe thấy vậy, khóe môi của Phinia cong lên tạo thành một nụ cười nham hiểm trước khi cô ấy cúi xuống một lần nữa chiếm trọn lấy môi Bua, một nụ hôn nóng bỏng kéo dài từ môi xuống cổ. Bua chỉ có thể tự hỏi, tại sao cô lại để bản thân cuốn theo những cảm xúc này, để mình hoàn toàn bị Phinia chiếm lấy như thế. Điều mà Bua chỉ có thể tự hỏi bản thân một cách yếu ớt rằng tại sao lại cho phép bản thân dễ dàng buông thả như vậy, mặc cho việc cô đang dần đắm chìm trong sự động chạm của Phinia mà hoàn toàn không dùng chút sức lực nào để phản kháng. Có lẽ, cuối cùng cô cũng đã hiểu lý do vì sao Phinia lại chọn đến đây thay vì trở về nhà. Câu trả lời đơn giản chính là vì Phinia nhớ cô, chỉ vậy thôi. Tuy vẫn còn hoài nghi về điều này, nhưng không thể phủ nhận sự thật rằng Phinia đã có tình cảm đặc biệt với Bua. Mặc dù không biết sau đêm nay mọi thứ sẽ ra sao, nhưng cô ấy đã sẵn sàng đối mặt với tất cả. Trong suốt 5 năm qua, họ đã luôn đối đầu nhau, thậm chí còn tham gia vào những cuộc tranh cãi nảy lửa không ai chịu thua ai. Nhưng, ngay tại thời khắc này đây, Phinia nhận ra rằng những cuộc chiến quyết liệt năm nào dường như chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Bua luôn ở đó, ngay trước mắt cô ấy, chỉ cách 1 mét nơi bàn làm việc. Nhưng Phinia đã chọn cách phớt lờ, luôn làm ngơ trước sự tồn tại của Bua, mỗi lần đều khiến trái tim người ấy chịu tổn thương. Và giờ đây, cô ấy đã bị chính những lời nói cay nghiệt của mình làm cho đau lòng. Phinia, giọng nói khẽ khàng của Bua đã kéo Phinia trở về với thực tại. Phinia chợt nhớ lại rằng, kể từ sau vụ tai nạn máy bay, trong suốt những ngày bận rộn ở trường đại học ngoài nước, hình bóng của Bua đã luôn ám ảnh trong tâm trí cô ấy. Đến mức ngay khi trở về, việc đầu tiên mà cô ấy làm chính là đến tìm gặp Bua. Có lẽ, Phinia đã hơi mất lý trí, nhưng cô ấy cảm thấy quyết định đến đây của mình là điều đúng đắn. Nếu biết hôn cô thoải mái như thế này, tôi đã không dại gì lãng phí thời gian suốt ngày cãi nhau với cô, Bua à. Phinia nói. Bua nhẹ nhàng nắm lấy cổ áo sơ mi của Phinia, nhìn thẳng vào mắt cô ấy như thể đang tìm kiếm sự đồng ý. Khi nhìn thấy Phinia gật đầu rồi, đôi tay run run của Bua mới từ từ cởi từng chiếc cúc áo trên người cô ấy ra. Đừng căng thẳng, Phinia nói với một nụ cười trên môi, sau đó thì thấy khuôn mặt ửng hồng vì quá thẹn thùng của Bua. Tôi chỉ là chưa từng cởi cúc áo cho ai bao giờ. Không sao, cứ từ từ, hít thở sâu vào. Chẳng mấy chốc, chiếc áo sơ mi sẫm màu đã được cởi ra. Sau đó, Bua tiến đến gần, nhẹ nhàng đẩy Phinia ngã xuống ghế sofa. Nhân cơ hội này, Phinia tháo mắt kính của Bua ra, vội vàng đặt lên bàn trà, tiếp tục gạt nhẹ đi mái tóc ngắn lòa xòa của cô, chăm chú nhìn cô. Chúng ta đang làm gì thế này, Phinia? Bua thì thầm trong từng nhịp hơi thở nóng bỏng, khiến Phinia thoáng chút xao xuyến nhưng vẫn không nhịn được mà bật cười. Nếu cô muốn dừng lại, thì ngay bây giờ vẫn còn kịp đấy, Bua. Giọng nói dịu dàng khẽ run của Phinia vang lên, một thanh âm mà Bua chưa từng nghe thấy trước đây đã ngay lập tức khiến trái tim Bua trở nên dao động, đặc biệt là khi đối phương thì thầm gọi tên cô bằng chất giọng ấy. Và, ý nghĩ, dừng lại, dường như đã không còn tồn tại trong tâm trí cô nữa. Bua cúi xuống, hôn nhẹ lên cổ Phinia, người đang không chút do dự đáp lại cô. Vậy, cô có muốn tiếp tục không? Bua hỏi. Cô có thể làm bất cứ điều gì cô muốn, Bua à. Muốn dùng xẻng đập vào môi cô. Ha, nhưng có lẽ sau đêm nay, cô sẽ muốn giữ môi tôi, ở một nơi khác đấy. Khi nhận ra, chiếc quần đùi của Bua đã rơi xuống sàn, và khi nhìn lại lần nữa, lưng cô đã chạm đến tấm ga trải giường trắng tinh trong phòng ngủ, cùng với người con gái độc địa, khiến cô mất hết lý trí này. Dừng lại.
Có lẽ là điều cuối cùng Bua sẽ yêu cầu đối phương vào thời điểm thích hợp. Sau đó, cơ thể trần trụi của cả hai hòa quyện vào nhau, đáp lại khát vọng ham muốn khó lòng mà kìm nén. Những nụ hôn cứ liên tục nối tiếp nhau, trở thành điều mà Bua mỗi lần đều tích cực đáp lại không một chút do dự. Cô nhận ra, ngoài bản năng sinh sản để duy trì nòi giống, còn có rất nhiều lý do khác để duy trì mối quan hệ liên tục ấy của loài người. Và, một trong số đó, chính là cảm xúc cô dành cho Phinia đã vượt ngoài tầm kiểm soát của cô. Cô chưa bao giờ thích người bạn này, dù không đến mức ghét bỏ, nhưng mỗi lần chạm mặt, cô không khỏi cảm thấy bực mình. Phinia, bằng cách nào đó, luôn khiến cô cảm thấy vô cùng khó chịu. Thế nhưng, tận sâu trong đáy lòng, cô buộc phải thừa nhận rằng bản thân thực sự khâm phục vị tiến sĩ, bạn giường này đã cùng cô trải qua bao nhiêu tháng ngày kia. Cũng giống như những gì Phinia từng nói, rằng cô ấy đã đối mặt với vô vàn những thách thức trong học thuật. Chỉ cần liếc mắt một cái, cô ấy đã lập tức có thể xác định được chủng tộc, giới tính, và thậm chí là cả độ tuổi tương đối chính xác của một chiếc hộp sọ. Ngoài giáo sư Nitsara ra, Bua chưa từng thấy ai có năng lực như Phinia. Hơn thế nữa, nếu xét từ góc độ cấu trúc sinh học, Phinia dù không mang nét đặc trưng của người bản địa, nhưng cô ấy lại sở hữu thân hình mảnh mai, vóc dáng cao ráo khoảng 1m8, cơ thể cân đối cùng với gương mặt thanh tú, vầng trán cao rộng và mái tóc màu nâu sẫm mượt mà. Đôi mắt sáng lấp lánh đầy cuốn hút, nhìn kỹ lại thì, Bua không khỏi chú ý đến khung xương chậu cân đối hoàn hảo với bờ vai rộng của Phinia, một đặc điểm sinh học mang ý nghĩa sâu sắc về sự sinh sản và sự duy trì liên tục của giống loài. Có trời mới biết, rốt cuộc thì Bua đang có những cảm xúc gì đối với Phinia đây. Hai con người vốn như nước với lửa, lại không biết từ bao giờ đã trở nên thành thật với nhau, cùng nằm trên một chiếc giường, ôm lấy nhau với cơ thể trần trụi. Cuộc sống của Bua dường như đã bị đảo lộn hoàn toàn, đến mức khiến cô không tự chủ mà nhẹ nhàng đặt bàn tay lên ngực của đối phương. Đừng chỉ mải mê ngắm nhìn cơ ngực trên và xương cánh tay của tôi thôi, Bua. Nếu cô dám thốt ra mấy cái thuật ngữ giải phẫu học vào lúc này, thì tôi sẽ phát điên đấy. Không đúng thời điểm chút nào đâu. Câu nói này khiến Bua mím chặt môi, cố gắng nhịn cười. Phinia thực sự đoán được suy nghĩ của cô. Bua không trả lời, bởi vì ngay khoảnh khắc Phinia đặt lên ngực cô một nụ hôn, dòng suy nghĩ của Bua đã lập tức rơi vào trong hỗn loạn. Đầu ngón tay trái của cô khẽ lướt qua bắp tay phải rắn chắc, theo bản năng mà bóp nhẹ cơ bắp của Phinia. Mãi cho đến khi cảm nhận được cái cắn nhẹ trên cổ, cô mới không thể kìm được nữa mà run lên. Sau đó là một đoạn ký ức đột ngột xuất hiện trong tâm trí cô, chính là câu nói đùa của Phinia từ ngày đầu họ gặp lại. Cẩn thận cái miệng xinh đẹp đó của cô đi, một ngày nào đó nó có thể sẽ bị tấn công bởi chi trên của một loài, động vật bậc thấp đấy. Giờ nghĩ lại, câu nói ấy mang đầy sự châm biếm. Ngay khi Bua chỉ vừa kịp hoàn hồn, bàn tay của Phinia đã nhẹ nhàng trượt đến một nơi nhạy cảm hơn. Ánh mắt hai người giao nhau, một khoảnh khắc như biến thời gian trở nên ngưng đọng. Cô đã sẵn sàng chưa, Bua? Bua nhắm mắt, khẽ đáp lại bằng giọng nói lẫn lộn giữa ranh giới của sự tỉnh táo và mê man. Cô không chắc đây là thực hay mộng, nhưng cảm giác mệt mỏi trước khi vào phòng đã hoàn toàn tan biến. Nếu cảm thấy đau, hoặc không muốn tiếp tục, hãy nói ngay với tôi, được chứ? Phinia trầm ấm nói, ánh mắt mang đầy sự quan tâm dịu dàng. Bua chỉ cắn nhẹ môi dưới, rồi khẽ gật đầu thay cho câu trả lời. Chuyện này, tôi không có nhiều kinh nghiệm, Bua ngượng ngùng nói, ánh mắt có vẻ lảng tránh, hai má ửng hồng. Tôi có thể không giỏi thực hành, nhưng lý thuyết thì tôi khá tự tin. Thật vậy sao, Bua? Phinia cười khúc khích, giọng nói trầm ấm cùng lúc mang theo sự trêu chọc. Vậy thì quên lý thuyết đi, hãy cho để cảm xúc dẫn lối. Nghe như cô rất sành sỏi vậy. Chỉ một lát nữa thôi, cô sẽ rõ. Không lâu sau đó, khi Phinia tiến vào trong cơ thể cô, mọi cử động đều trở nên nhẹ nhàng hơn những gì Bua tưởng tượng. Đã có lúc cô tự hỏi rằng, liệu Phinia, ở trên giường, sẽ như thế nào? Mạnh mẽ hay dịu dàng? Dẫu biết rằng những suy nghĩ đó có phần không đứng đắn và thiếu lễ độ, nhưng nó đã từng thoáng xuất hiện trong tâm trí cô. Và ngay tại thời khắc này đây, cô đã có thể tự mình tìm ra câu trả lời, một câu trả lời chưa bao giờ cô dám nghĩ tới. Bua không chắc từ tuyệt vời được định nghĩa như thế nào, nhưng thời điểm Phinia đến gần, mọi sự tỉnh táo của cô đều hoàn toàn bị đánh bay đi mất. Chỉ còn lại những cảm xúc đan xen, từ hồi hộp cho đến xao động, khiến tâm trí cô trở nên rối bời. Đặc biệt là những lần nụ hôn đầy khát khao của Phinia len lỏi trên khắp cơ thể cô, khiến ý thức của cô dần trở nên mơ hồ bởi sự hiện diện của đối phương, từng chút một mạnh mẽ chiếm hữu cô bằng những ngón tay ra vào bên trong cơ thể. Và, mọi chuyển động của Bua dường như hoàn toàn theo sự dẫn dắt của Phinia. Không chỉ cơ thể, mà ngay cả trái tim cô cũng đang hòa cùng nhịp đập. Từng đầu ngón tay của Phinia chạm vào cô, nhịp nhàng, uyển chuyển, lại đầy sức mê hoặc và dịu dàng. Phinia, không sao chứ? Phinia cất tiếng hỏi, giọng trầm khàn, nhưng vẫn không giấu đi sự lo lắng. Có bị đau chỗ nào không? Không, chỉ là, Bua khẽ đáp, giọng nói lạc đi giữa nhịp thở gấp gáp. Cô đang làm rất tốt, Bua à. Phinia nhẹ nhàng an ủi, nhưng lúc này đây, những lời nói đó đối với Bua lại chẳng có chút ý nghĩa gì cả. Bởi vì tất cả những gì Bua cảm nhận được, chỉ còn lại là sự thư giãn và buông thả, như thể bản thân đang lơ lửng giữa không trung. Cô vô thức ghi nhẹ móng tay lên tấm lưng săn chắc của Phinia, cùng một dòng nhiệt ấm áp chảy dọc cơ thể cô khi Phinia tiếp tục âu yếm, dùng từng cái động chạm mang theo lửa tình thôi thúc cô, khiến cô ngày càng thêm dạo dực. Giây phút này, đối với Bua, tựa như kéo dài đến vô tận. Sự hòa quyện của những xúc cảm bồi hồi và mãnh liệt như thể cuốn cô vào một vòng xoáy không lối thoát. Hơi thở của Bua ngày càng trở nên gấp gáp hơn, để rồi hình ảnh duy nhất còn sót lại trong tâm trí cô, chỉ còn là sự hiện diện của đối phương. Phinia, đừng lo lắng, Bua, mọi thứ sẽ ổn thôi. Đúng là có chút khó tin, nhưng Phinia đã biến buổi đêm hôm đó trở thành một khoảnh khắc không thể nào quên trong suốt cả cuộc đời này của tiến sĩ Busaya. Sáng hôm sau, khi đứng trước gương mặc quần áo, Bua nhìn thoáng qua Phinia vẫn còn đang say ngủ ở trên giường, người mà cô đã từng không thể nào ưa nổi, người mà cô đã không ít lần muốn dùng xẻng đập cho một trận, bởi vì buổi đêm vừa rồi khiến Phinia kiệt sức nên đã chợp mắt nghỉ ngơi. Nhưng mới chỉ vừa chưa đầy 2 tiếng, còn Bua, cô vốn đã quen với việc thức dậy sớm, nên cũng không thể tránh khỏi việc cảm thấy cơ thể vương vấn chút mệt mỏi vì dư âm từ đêm hôm trước. Nghĩ đến điều này,
Bua liền nhìn người phụ nữ, đặc biệt, đang ngủ trên giường, gương mặt trông bình yên hơn hẳn những khi cô nhìn thấy. Trong khoảnh khắc ấy, cô đã nhận ra rằng, đêm qua, cô nàng khó tính và thường hay kiếm chuyện cãi nhau với cô này lại dịu dàng hơn bất cứ điều gì cô từng tưởng. Cô nhớ rõ, mỗi lần Phinia đến gần, cô ấy đều sẽ ghé sát bên tai cô, thì thầm hỏi. Bua, cô đã sẵn sàng chưa? Có bị đau chỗ nào không? Hay, cô đang làm rất tốt. Chỉ trong một đêm, hai người đã quấn quýt bên nhau đến tận trời sáng mới chịu nghỉ ngơi. Giờ đây, khi nhìn thấy Phinia ngủ say, Bua vẫn không thể chắc chắn được đâu mới là phiên bản thật sự của cô ấy. Bua khẽ mỉm cười, sau đó quay đi, tiếp tục chỉnh trang lại bản thân. Ngay khi Bua vẫn còn đang mãi hồi tưởng về những khoảnh khắc giữa hai người, thì bỗng nhiên có một đôi tay nhẹ nhàng vòng qua eo, ôm lấy cô từ phía sau, mặc cho người phía sau với cơ thể hoàn toàn trần trụi. Mặc dù tôi vẫn không thích khuôn mặt cô, Phinia cất giọng quen thuộc, nhưng giờ tôi nhận ra, ưu điểm của cô không chỉ nằm ở khuôn mặt và cái miệng đó. Những lời này nghe qua rất quen thuộc, nhưng giọng nói của Phinia lại dịu dàng đến mức khiến Bua chỉ muốn quay lại và hôn cô ấy ngay lập tức thôi. Điều càng làm Bua rung động hơn chính là, khi đôi môi của Phinia khẽ chạm lên cổ cô, làm cho đôi tay đang chỉnh sửa quần áo của cô không khỏi run lên một nhịp. Tôi biết. Bua đáp, giọng trầm ấm. Thế, sao không ngủ thêm chút nữa đi? Hiếm khi mới được thư giãn như vậy. Phinia hỏi. Tôi phải đến viện nghiên cứu. Bua bình thản trả lời, sau đó quay lại đối diện với Phinia. Bàn tay không kìm được khẽ nâng lên gạt đi những lọn tóc rối của Phinia ra sau tai, để ngón tay nhẹ nhàng lướt dọc xuống gò má ấy. Phinia, Bua khẽ gọi tên cô ấy, giọng nói khẽ run, ánh nhìn đầy sự quan tâm. 2 năm không gặp, liệu cô sống có tốt không? Trông cô đã gầy đi nhiều lắm rồi, làm việc quá sức, không ăn uống và nghỉ ngơi đúng cách sao? Nghe những lời này, đôi môi của Phinia không khỏi mím chặt. Cô ấy nhìn vào mắt Bua một lát, nước mắt bất giác trào ra. Điều khiến Bua phải vội vươn tay và nhẹ nhàng lau đi những giọt nước mắt ấy. Bua, thực ra, đã nhiều lần tôi rất muốn hỏi cô, nhưng cô cũng biết đấy, mỗi lần chúng ta mở lời đều chỉ toàn là cãi nhau. Giờ thì, có lẽ tôi đã có thể hỏi cô một cách nghiêm túc rồi. Bua nói. Đôi mắt đen sâu thẳm của Phinia ánh lên vẻ lưỡng lự, như thể cô ấy không biết phải trả lời như thế nào trước câu hỏi tưởng chừng như đơn giản nhưng lại vô cùng chân thành ấy. Mãi đến ngay lúc này, Phinia mới thực sự hiểu ra rằng, tại sao tất cả những người tiếp cận Bua đều bị cô ấy thu hút đến thế. Đừng khóc trước mặt tôi, Bua khẽ nói, ngón tay vẫn nhẹ nhàng lau đi những giọt nước ở khóe mắt Phinia. Vừa lên giường với tôi mà lại ở trước mặt tôi khóc lóc thế này, cô khiến tôi hoàn toàn mất đi tự tin đấy, Phinia. Nói xong, Bua lại vươn tay lau nước mắt cho Phinia, rồi nhẹ nhàng kéo cô ấy vào lòng. Đêm qua tôi cũng đã nói rồi, tôi không tự tin vào mấy chuyện này lắm. Cái gì mà không tự tin lắm, chỉ cần luyện tập thường xuyên hơn là được thôi chứ gì, hiểu chưa? Phinia vùi mặt vào hõm cổ Bua, thì thầm như đang nũng nịu. Cô đúng là rất biết cách đùa đấy, chuyện này sao mà luyện tập một mình được chứ? Lời phàn nàn này của Bua khiến Phinia không nhịn được cười, đến mức phải buông Bua ra mà cười lớn. Vậy thì ở lại thêm một chút nữa đi, Phinia nói, giọng điệu có phần quyến rũ, đôi mắt ánh lên vẻ dịu dàng. Tôi muốn hiểu thêm về cô. Chúng ta quen biết nhau 3 năm, cộng thêm 2 năm cô biến mất, tổng cộng là 5 năm rồi. Cùng học chung một giáo sư, ngồi chung một phòng, thậm chí bàn làm việc trong phòng thí nghiệm chỉ cách nhau có 1 mét, lại còn ngồi quay lưng vào nhau. Trước đó, cô phẫn nộ với tôi rồi biến mất đột ngột, giờ thì mới muốn tìm hiểu tôi à? Phinia thân yêu ơi, hôm nay không được đâu, tôi còn phải chờ mẫu xương tinh tinh được gửi đến từ sở thú nữa. Để có được nó, tôi đã phải gần như quỳ xuống van xin đấy. Vậy, tối nay cùng đi ăn tối nhé, Phinia đề nghị, khiến Bua hơi nhướng mày. Thế nào, Bua? Tôi không dám hứa, vì còn phải xem công việc có kéo dài đến tận khuya hay không nữa. Bua vừa nói từ chối, vừa với tay nhặt lấy chiếc quần để mặc vào. Cô coi Tinh Tinh còn quan trọng hơn cả tôi. Tinh Tinh không ồn ào, nữ tiến sĩ vừa tốt nghiệp lập tức trả lời. Chúng không cãi nhau, không tức giận, cũng chẳng phát điên. Tôi cũng chỉ làm ầm lên một lần thôi mà, Phinia phản bác, giọng nói bày tỏ sự không hài lòng. Một lần là đủ khiến tôi đau đầu rồi, cô đã ném cho tôi một rắc rối lớn đấy, Phinia. Còn nhớ không, khi đó cô đã làm tôi suýt bị điều tra về đạo đức, cũng may mà tôi không bị đuổi học đấy. Nghe vậy, Phinia lập tức buông cô ra, giơ một tay lên và làm động tác như kiểu thề thốt. Kể từ bây giờ Phinia tôi hứa sẽ ngoan ngoãn, làm một đứa trẻ ngoan và hòa thuận với Bua. Cô nói vậy chỉ là vì vừa lên giường với tôi thôi, có đúng không? Không đúng, Phinia lập tức phủ nhận, tin tôi đi mà. Bua dừng lại, nhìn chằm chằm vào Phinia như thể đang suy nghĩ điều gì. Thôi, tôi đi trước đây, lát nữa nói chuyện sau, nếu cô còn muốn nói chuyện. Chương 12, cùng nhau ăn tối hát cậu. Bua, En đang tìm cậu kìa. Có chuyện gì vậy? Tiến sĩ Busaya, người vừa đi dọc hành lang vừa cúi đầu xem tài liệu trên tay, chuẩn bị tiếp nhận mẫu xương của Tinh Tinh, hỏi. Bua tiền bối, chỉ có thể giúp em thay mặt giáo sư đón nhà nghiên cứu mới đến, được không ạ? En giải thích, giáo sư sắp tới rồi, nhưng nhà nghiên cứu đó đến sớm hơn dự kiến. À, ra vậy, Bua hơi sững lại, chị không biết hôm nay cô ấy sẽ đến. Giáo sư vừa gọi điện thông báo cho em, chắc đây là buổi gặp không chính thức ạ? Được rồi, không vấn đề gì, em cầm giúp chị cái này đi. Bua đưa tập tài liệu trên tay cho En, sau đó chỉnh trang lại tóc, đồng thời điều chỉnh kính và cổ áo chỉnh tề. Mặc dù Bua đã sớm biết thông tin từ giáo sư, rằng sẽ có một nhà nghiên cứu mới đến trong tuần này, nhưng cô không ngờ mình lại được chỉ định tiếp đón một cách đột xuất như vậy. Dù không phải cuộc gặp mặt chính thức, nhưng để khách ngồi một mình trong phòng thì cũng không phải phép. Chị trông thế nào? Bua vừa hỏi vừa dùng tay chỉnh lại tóc. Chị Bua vốn dĩ đã rất xinh rồi, hôm nay trông chị còn rạng rỡ hơn ngày thường gấp nhiều lần nữa cơ. En đáp, ở phòng nào vậy? Phòng họp nhỏ ở tầng trên ấy ạ. Được rồi, mà En này, trước khi chị vào, em đi chuẩn bị trà giúp chị nhé. Vâng ạ, cảm ơn chị Bua. Không có gì đâu. Bua đi đến cửa phòng họp, nơi đã được bố trí thành phòng tiếp đón các vị khách quý. Viện nghiên cứu này hiếm khi có khách quý đến thăm, huống hồ là mời về làm việc. Xét cho cùng, viện cũng mới chỉ hoạt động chưa đầy 2 năm, nhân sự chủ yếu là các nghiên cứu sinh của giáo sư.
Cộng thêm cả nhân viên cũng chưa đến 30 người. Tay phải của Bô nhẹ nhàng gõ cửa vài tiếng, sau đó đẩy cửa bước vào. Xin lỗi vì đã để cô chờ lâu. Bosaya nhìn thấy một vị khách mặc vest đen, đứng quay lưng hướng về cô, ánh nhìn như đang trông ra ngoài cửa sổ về phía con kênh nhỏ quanh co bên ngoài tòa nhà viện nghiên cứu. Điều mà đột nhiên khiến Bô cảm nhận được cái cảm giác quen thuộc nhưng lại vô cùng kỳ lạ. Đúng lúc đó, vị khách ấy chậm rãi quay người lại. Là cô, Bô chỉ kịp thốt ra hai chữ, đôi mắt mở to vì sự kinh ngạc. Xin chào, tiến sĩ Bosaya. Vị khách ấy nghiêng đầu, mang theo nụ cười trêu chọc, nói tiếp, chúng ta lại gặp nhau rồi. Cô ấy bước tới, nhẹ nhàng ôm lấy Bua, sau đó còn đặt một nụ hôn kêu thật rõ lên má Bua. Cảm giác đó khiến Bua bất giác nhớ lại những khoảnh khắc giữa hai người vào đêm hôm qua. Sao cô lại ở đây? Bua vừa hỏi, vừa nhận ra người kia vẫn còn đang ôm mình, vầng trán nhẹ nhàng tựa vào vai cô, vòng tay ôm ấp ngày càng siết chặt hơn. Tất nhiên là phải có người mời tôi đến chứ. Phinia thì thầm, hơi thở phả vào cổ cô, tối nay, lại qua đêm với tôi nhé, Bua. Cô đúng là đồ điên mà, mới sáng sớm đã đến dụ dỗ tôi qua đêm cùng cô rồi. Bua đưa tay vỗ nhẹ vào cánh tay cô ấy, khiến đối phương bật lên một tiếng kêu đau. Sau đó, Phinia buông Bua ra, mỉm cười, bằng vài đầu ngón tay nhẹ nhàng nâng cầm Bua lên, và từ từ tiến đến gần. Bua theo bản năng nhắm mắt lại, như sẵn sàng đón nhận nụ hôn sắp tới. Đêm qua có điều gì khiến cô không hài lòng sao? Phinia khẽ hỏi, đôi môi chỉ còn cách môi Bua vài cm. Không có, giọng Bua trầm ấm đáp, vừa dứt lời, Phinia lập tức mỉm cười. Cô chỉ khiến tôi cảm thấy rất tuyệt. Thế, tối nay cùng đi ăn tối nhé, được không? Đúng lúc đó, có tiếng gõ cửa vang lên, khiến hai người vội vàng tách ra. Giáo sư, người bước vào là phó giáo sư Nitsara, người sắp ngoài 60, trên người bà ấy là bộ đồ công sở thường ngày, vừa đến đã nở nụ cười mỉm trên môi. Nghe nói Bua đang một mình tiếp đón nhà nghiên cứu mới, bà ấy còn lo hai người sẽ lại cãi nhau. Nhưng rõ ràng tình hình không như bà ấy nghĩ. Bua nhìn thấy Phinia cúi chào người đã từng là cố vấn của mình, sau đó bày tỏ lòng kính trọng bằng cách nhẹ nhàng ôm lấy bà ấy, cũng chính là người đã từng ký vào từ đơn xin thôi học của Phinia. Bua đứng nhìn cảnh tượng trước mắt, trong lòng đầy vẻ hoài nghi. Giáo sư, cô vẫn khỏe chứ ạ? Phinia buông giáo sư ra, hỏi han đầy quan tâm. Xem ra, không cần em hỏi thì cô vẫn khỏe và vẫn xinh đẹp như trước nhỉ? Phinia đường mật nói. Chỉ vì cái miệng ngọt ngào này của em mà cả con trai lẫn con gái đều thích em, đúng không, Phinia? Giáo sư cười nói. Làm gì có chàng trai nào thích em chứ? Có chăng thì, Phinia nói, quay đầu lại nhìn Bua, nhận ra sự bối rối dần hiện rõ trong từng cử chỉ và ánh mắt ấy, chỉ có các cô gái thôi à? Câu nói của Phinia khiến Bua lập tức quay mặt đi, vờ như không nghe thấy gì. Cảm ơn em vì đã trở về, giáo sư Nitsara nói với cô học trò của mình. Chỉ cần giáo sư gọi, dù giáo sư ở đâu, em cũng sẽ trở về. Phinia cười tươi nói. Bua thì chỉ lặng lẽ quan sát họ từ phía sau thông qua cặp kính mà không nói bất kỳ một lời nào. Rồi bất giác nhớ lại hình ảnh Phinia đã phẫn nộ và nộp đơn thôi học vào năm ấy. Người, bạn cũ, từng mang đầy ác cảm đối với cô, thậm chí từng cho rằng cô là con cưng của giáo sư này. Giờ đây đã khác hơn trước rất nhiều. Thực tế thì lẽ ra em nên trở về từ lâu rồi. Về phía giáo sư bên đó có nói gì không? Không có ạ, Phinia đáp, tiện thể ngồi xuống chiếc ghế mà giáo sư Nitsara đã ra hiệu. Ai lại dám nghi ngờ học trò của giáo sư kia chứ? À, còn về các báo cáo trong 2 năm em vắng mặt, em sẽ sớm gửi lại đầy đủ cho cô ạ. Cứ làm theo tiến độ của em là được, em biết đấy, viện nghiên cứu này có được như ngày hôm nay, công sức của em cũng không hề nhỏ. Việc nhận được tài trợ từ nước ngoài cũng là nhờ sự kết nối của em. Làm việc vì giáo sư, em luôn sẵn lòng ạ. Phinia đáp một cách điềm tĩnh, chỉ có Bua vẫn mãi lặng lẽ ngồi bên cạnh, nghe họ trò chuyện mà không xen vào. Từ giờ, em có thể ổn định tại đây, đồng thời để Bua có cơ hội ra ngoài trải nghiệm nhiều hơn. Giáo sư quay sang nhìn Bua, nhưng cô nàng ấy vẫn ngồi yên, còn có chút bối rối. Có lẽ em đã quen với nhịp sống làm việc bên ngoài rồi. À đúng rồi, giáo sư, em cũng đã nhờ họ gửi bằng tiến sĩ về đây rồi ạ. Rất tốt, giáo sư Nitsara gật đầu. Chào mừng em trở về, tiến sĩ Phinia. Tuy nhiên, đêm đó, Bua lại không đi ăn tối cùng với Phinia như cô ấy mong muốn. Nhưng cuối cùng, vì sự kiên trì của Phinia, Bua đã đồng ý. Mặc dù, bữa tối, chỉ còn lại những món ăn dở dang trên bàn. Phinia, Bua khẽ gọi tên cô ấy với giọng nói khàn đặc, thanh âm run run, hơi thở gấp gáp bởi vì những xúc cảm rõ ràng thông qua những ngón tay của Phinia đang từng chút một chuyển động ra vào bên trong cơ thể cô. Cô biết đêm nay có lẽ sẽ không đơn giản dừng lại chỉ là một bữa ăn. Có đau không? Không, chỉ là... Giọng Bua mơ hồ như thể bị ai đó bóp nghẹt, ôm chặt lấy Phinia. Phinia. Tôi thích nghe cô gọi tôi như thế, hãy gọi nhiều hơn nữa nhé, có được không? Phinia thì thầm, có lẽ, cô ấy đã thực sự bắt đầu yêu vị tiến sĩ này rồi. Nhiều đến mức nào? Bua mơ hồ hỏi, chỉ cần là cô muốn gọi, tôi luôn sẵn lòng nghe. Phinia. Giọng nói run rẩy. Để rồi sau đó, Bua lại một lần nữa đánh mất chính mình trong màn đêm. Cảm ơn cô, khi đầu óc dần tỉnh táo trở lại, Bua khẽ nói. Cảm ơn gì cơ? Cô khiến tôi cảm thấy rất tốt, như thể được giải thoát khỏi những cảm xúc tiêu cực bị dồn nén bấy lâu nay. Cứ luyện tập thêm vài lần nữa, rồi cô sẽ càng thành thạo hơn thôi. Ý là, chỉ tập cùng cô thôi hả? Bua dùng giọng điệu và vẻ mặt ngây thơ hỏi. Chát, này, cô thích thô bạo à? Bua gần như hét lên. Ý gì hả? Tất nhiên là chỉ với tôi thôi, cái đồ bai Bua này. Phinia lạnh lùng đáp trả, giọng bày tỏ sự bất mãn. Vậy nếu cô cũng làm thế với người khác thì sao? Tôi không cần người khác, kinh nghiệm của tôi đã đủ phong phú rồi. Không ngờ cô lại tự mãn như thế đấy, tiến sĩ Phinia. Làm sao, không đúng à? Hay là cô không thích, ban nãy còn cảm ơn tôi nữa mà nhỉ? Cô muốn nghe sự thật hay giả dối? Cẩn thận từ ngữ của cô đấy, Bua loi. Giọng Phinia mang theo chút đe dọa, cô ấy dừng lại một lát như đang suy nghĩ điều gì. Tôi nghĩ, tôi sẽ không muốn làm chuyện đó với bất kỳ ai khác, ý là, ngoài cô. Phinia, nghe này, Bua ngẩng đầu lên, nhìn vào đôi mắt nâu sáng ngời như một đứa trẻ của Phinia, tôi không muốn cô tự giới hạn cơ hội của chính mình.
Bua ngập ngừng một lúc rồi nói tiếp, tôi không biết phải diễn đạt thế nào, tôi không dành về mấy chuyện đó, cũng không biết phải làm sao. Nhưng tôi không muốn cô, vậy thì qua đêm với tôi nhiều hơn đi, có lẽ sẽ giúp cô hiểu rõ hơn đấy. Phinia cười tươi đề nghị, hoặc ra ngoài khám phá nhiều hơn, đừng lúc nào cũng chỉ quanh quẩn với Lũ Tinh Tinh. Bua sau đó chống tay ngồi dậy, ánh mắt dịu dàng. Có lẽ đây là lần đầu tiên họ giao tiếp như hai con người văn minh, thay vì chọc tức và đấu khẩu nhau. Thú thật thì, Phinia này cũng đáng yêu đó chứ, lại còn biết cách nói chuyện tử tế. Như thế này đã là không giữ lại gì nữa rồi, đúng không? Bua bình thản nói, cô không thấy vậy sao? Phinia không trả lời, chỉ nằm đó, chăm chú nhìn gương mặt của Bua. Trong khi đó, Bua lại nhìn lên trần nhà. Bỗng nhiên, Phinia nhẹ nhàng áp lòng bàn tay mình vào má Bua. Sao thế? Bua quay đầu hỏi. Lạ thật, tôi chưa bao giờ thấy cô như thế này. Đó là vì cô chưa bao giờ coi tôi ra gì cả. Bua trả lời một cách lãnh đạm, khiến Phinia sững sờ trong giây lát. Cô chỉ chọn nhìn những gì mình muốn, và tôi rõ ràng không nằm trong số đó. Có lẽ cô nói đúng, Phinia thì thầm nói, giọng pha lẫn chút trầm khàn. Nhưng giờ đây, mọi thứ có lẽ đã khác rồi. Bua không chắc Phinia đang muốn nói điều gì, cô cũng không cố suy đoán. Có lẽ vì những cảm xúc hóa học sau khoảnh khắc thân mật vừa rồi đã khiến cả hai trở nên lúng túng. Hoặc, có lẽ Phinia chỉ đơn thuần muốn giữ cô lại nói vài lời dễ nghe thôi, và điều đó cũng chẳng có gì lạ. Ít nhất thì bây giờ chúng ta không còn dùng xẻng đập vào đầu nhau nữa. Thế cũng gọi là tiến bộ rồi. Bua khéo léo chuyển chủ đề, mỉm cười như thể muốn che đi nhịp tim đang từng chút đập nhanh hơn khi nghe thấy câu nói của Phinia. Nghĩ lại cũng buồn cười thật, phải không? Trước đây, tôi luôn nghĩ giáo sư thiên vị cô, Phinia lên tiếng. Bà ấy cứ cử tôi đi khắp nơi, còn cô thì được yên ổn làm việc trong viện nghiên cứu. Để rồi cuối cùng, chúng ta đều nhận được cùng một tấm bằng, nhưng tôi thì mệt đến kiệt sức. Cô biết không, thực ra tôi đã rất ghen tị với cô đấy. Bua nhẹ nhàng nói, gì cơ? Tôi giống như một mọt sách trong phòng thí nghiệm, chẳng đi đâu cả. Vì thú thật, tôi sợ mình không thích nghi được với môi trường bên ngoài, cũng chẳng hiểu thực tế như thế nào. Còn cô thì đã đi rất nhiều nơi. Bua giải thích, so với cô, kinh nghiệm của tôi thực sự chẳng đáng là gì cả. Có phải cô không đấy? Lại đi ghen tị với tôi à, Bua? Phinia cúi xuống một chút, Bua đưa tay nhẹ nhàng chạm vào má cô ấy. Sau đó, Phinia ngay lập tức đặt một nụ hôn thật sâu lên môi Bua, rồi lùi lại một chút trước khi tiếp tục hôn Bua một lần nữa. Không ngờ lại có ngày được nghe thấy tiến sĩ Busaya nói cô ấy ghen tị với tôi. Quả thật là đáng giá nhỉ. Điều tôi nói là thật, Bua nghiêm túc đáp, vừa nói xong, cô cảm nhận được Phinia gác nhẹ một chân lên người cô, đầu tựa vào vai cô. Bua ôm lấy cô ấy, bàn tay phải lướt dọc từ cổ xuống đến sống lưng, rồi lặng lẽ ở đó cảm nhận tiếng thở rên rỉ nhẹ nhàng đầy thỏa mãn của đối phương. Cô nói mình không giỏi, nhưng lại rất biết cách khiến người khác hài lòng đấy, Bua. Tôi đã nghiên cứu về hệ cảm giác và vận động của cuộc sống, đặc biệt là những việc liên quan đến khả năng đứng của các loài linh trưởng, nên cũng hiểu đôi chút. Không thì học để làm gì? Nói đến đây, Bua cảm nhận được Phinia đang mút nhẹ vào cổ mình. Nếu muốn luyện tập thực hành, cứ đến tìm tôi, Bua. Loại bài thực hành với cột sống song song với mặt đất này không phải ai cũng dạy được đâu. Bua thì thầm nói, bàn tay nhẹ nhàng đặt lên vai Phinia. Nhất là với một người có cấu trúc cơ thể đặc biệt như cô, lại càng hiếm. Khi lời nói rơi xuống, bàn tay cô chậm rãi di chuyển đến vòng eo của Phinia, cảm nhận nhiệt độ ấm áp của cơ thể đối phương. Cấu trúc cơ thể đặc biệt như thế nào? Đánh giá từ xương chậu rộng và cấu trúc vai mà nói, Bua đang cân nhắc cách diễn đạt từ ngữ thì Phinia bỗng nhiên bật cười, hoàn toàn hiểu Bua đang ám chỉ điều gì. Đi bộ hàng chục cây số ngoài trời, còn mang theo cả kho dụng cụ nữa đấy. Cô nên cảm ơn giáo sư vì đã tạo cơ hội cho cô có được một thân hình hấp dẫn, ý tôi là hoàn hảo và phù hợp để duy trì nòi giống loài người. Bua vừa dứt lời, Phinia lại cười càng sảng khoái hơn. Cô thật khéo dùng từ đấy, mặc dù nghe chẳng hề lộ liễu, nhưng không thể khiến tôi không nghĩ sâu xa hơn. Phinia nói, nụ cười vẫn chưa tắt, thôi được, tôi sẽ tin cô. Cô thực sự là một ca nghiên cứu hiếm hoi và đầy thú vị đấy, biết không? Bua nói tiếp, cô chỉ toàn nhìn xương chậu người khác thôi à? Phinia cười hỏi lại, đừng quên, tôi là một nhà nhân học thể chất. Bua đáp, bệnh nghề nghiệp thôi. Tôi thường quan sát xương chậu trước, giống như khi nghiên cứu các loài linh trưởng, rồi suy đoán tại sao một số nhóm lại giảm dần, thậm chí tuyệt chủng. Sau xương chậu, ánh mắt thường tự nhiên sẽ dừng lại ở, lời cô ngừng lại, đôi má ửng hồng. Ngực, đúng không? Phinia nói tiếp, đó là vì động vật có vú rất chú trọng đến khu vực này, tôi chỉ là quan sát từ góc độ sinh học thôi. Bua nghiêm túc đáp, nhưng Phinia chỉ khẽ cười, cúi xuống cắn nhẹ lên chóp mũi cô. Tôi thực sự chỉ do bệnh nghề nghiệp thôi. Lâu lâu chỉ vô thức liếc qua, đôi lúc không nhịn được mới nhìn thêm vài lần. Bua lúng túng bổ sung, sau này nếu để tôi thấy cô nhìn người khác như vậy, thì cô liệu hồn đấy, Bua loi. Đừng có đùa, ai lại nhìn người khác như thế chứ? Như thế là quấy rối tình dục đấy, Bua vội vàng phủ nhận. Hơn nữa, những điều cô nói, tất cả cũng chỉ là vì chúng ta lên giường với nhau thôi, Phinia. Bua thẳng thắn chỉ ra, khi cô chán rồi, chắc chắn sẽ không còn sự chiếm hữu mạnh mẽ như vậy nữa, cũng giống như các loài động vật chỉ bảo vệ lãnh thổ của chúng ban đầu mà thôi. Sao cô lúc nào cũng giải thích mọi thứ thông qua hành vi của động vật thế? Con người cũng là một loài linh trưởng, Bua giải thích, cũng là một phần của hệ sinh thái. Đúng là nhức hết cả đầu khi làm tình với một kẻ vừa tốt nghiệp tràn đầy nhiệt huyết học thuật như cô đấy. Này, có muốn tìm gì đó để ăn không? Bua đề nghị, tôi còn chưa kịp ăn tối thì đã bị cô kéo đi, quần quật suốt cả đêm rồi. Tôi đã nghĩ, nếu đến đây với cô, chắc chắn sẽ chẳng có một bữa ăn tử tế. Rõ ràng trong lúc ăn tối, chính cô là người bắt đầu, quyến rũ tôi trước kia mà. Phinia đáp lại cùng với một nụ cười gian xảo. Vậy sao? Bua lãnh đạm nói, nếu cô không nhắc, tôi cũng chẳng nhớ nữa. Nói rồi Bua rời khỏi giường, tôi đi tìm gì đó ăn trước đây. Cô định bỏ mặc tôi ở đây thật đấy à, Bua? Chương 13, vị trí mới. Bua, em có cảm thấy khó chịu khi cô sắp xếp cho Phinia đến làm việc ở đây không? Giáo sư hỏi, câu hỏi khiến Bua hơi ngạc nhiên. Cô ngẩng đầu lên nhìn vị giáo sư vừa trở về sau khi xử lý các tài liệu hợp tác.
Theo kế hoạch, Phinia sẽ đảm nhận vai trò nghiên cứu viên chính của viện, chịu trách nhiệm các dự án nghiên cứu cấp độ sau tiến sĩ. Khó chịu, em sao ạ? Bua ngạc nhiên hỏi lại, giáo sư sắp xếp thế nào, em hoàn toàn không có vấn đề gì ạ. Vậy, cô sẽ cố gắng không xếp em và em ấy làm chung một dự án. Mỗi người sẽ phụ trách một hướng nghiên cứu khác nhau, nếu em cần gì, cứ trực tiếp đến tìm cô, không cần thông qua Phinia. Em thực sự không có vấn đề gì cả, cứ theo như quyết định của giáo sư đi ạ. Bua đáp, nghe em nói vậy thì cô cũng yên tâm rồi. Giáo sư Nitsara mỉm cười, khuôn mặt bày tỏ sự nhẹ nhõm. Còn về vị trí phó viện trưởng mà cô từng nhắc đến trước đây, em đã suy nghĩ thế nào rồi? Phó viện trưởng ạ, Bua hơi do dự lặp lại, cô gần như quên mất đi chuyện này, bởi vì giáo sư đã đề cập nó trước khi cô tốt nghiệp. Đây quả là một cơ hội tốt để thăng tiến nhanh trong sự nghiệp, nhất là khi cô đã ngoài 34, 35 tuổi. Nếu nhận vị trí này, cộng với giờ giảng dạy và các bài nghiên cứu được công bố, cô sẽ sớm có thể ứng tuyển vào những vị trí học thuật cao hơn. Nhưng, cô không chắc vai trò này có thực sự ý nghĩa với mình hay không, nhất là khi cô rất coi trọng giấc ngủ. Trong số các học trò của cô, người duy nhất phù hợp là em, Bua. Giáo sư tiếp tục nói, không nghi ngờ gì, Bua là học trò xuất sắc mà bà ấy đã tận tay đào tạo, nếu không tính đến, người đó, cô đã chuẩn bị xong các tài liệu trước khi ra nước ngoài rồi, giờ chỉ còn chờ em đồng ý thôi. Em chỉ vừa mới tốt nghiệp, Bua khéo léo từ chối, có lẽ kinh nghiệm của em vẫn chưa đủ. Thưa giáo sư, thực ra, chẳng phải còn một người khác sao ạ? Nghe thấy thế, giáo sư khẽ nhíu mày. Là Phinia đó à? Bua nói. Giáo sư nghe vậy, dường như không tin vào tai mình. Nhưng Phinia tốt nghiệp muộn hơn em mà nhỉ? Cũng chỉ muộn vài tháng thôi mà. Phinia phù hợp với vị trí này hơn em. Nếu giáo sư muốn lĩnh vực này được chú ý nhiều hơn, em nghĩ Phinia sẽ đại diện tốt hơn cho hình ảnh của viện. Cô ấy có đóng góp nhiều hơn em trong việc xây dựng viện, nên đáng lý ra giáo sư nên xem xét cô ấy trước ạ. Em nói cũng có lý. Lúc đó, vì Phinia chưa quyết định về đây, nên cô mới ưu tiên cân nhắc em. Giáo sư Nitsara động viên, mỗi người đều có thế mạnh riêng. Về mặt nhân học hình thái tiền sử, cô luôn cho rằng em là người phù hợp nhất, còn Phinia thì giỏi về nhân học lịch sử hơn. Theo em thì hãy để Phinia tiếp nhận vị trí này đi ạ. Tốt nghiệp sớm hay muộn cũng không quan trọng lắm, hơn nữa, cô ấy có khả năng xử lý tình huống tốt hơn em. Bua nêu ra quan điểm của mình. Em chắc chứ? Giáo sư hỏi lại. Vâng, em chắc chắn. Bua quả quyết, hơn nữa, Phinia vừa trở về, nên những người mới hoặc chưa quen biết, sẽ nể trọng cô ấy hơn vì cô ấy là người được giáo sư tin tưởng. Đối với em thì không sao cả, dù gì chúng em cũng đã quá quen nhau rồi à. Nếu em đã suy nghĩ như vậy, thì cô sẽ tôn trọng quyết định của em, Bua. Thế, em hãy đảm nhận vai trò trưởng phòng thí nghiệm nhé. Trưởng phòng thí nghiệm à? Bua lặp lại, cảm giác như mình vừa từ chối một công việc thì lại bị giao cho một công việc khác. Liệu có ổn không ạ? Tất nhiên là ổn, giáo sư khẳng định, cứ quyết định như thế nhé. Lần này, bà ấy không để Bua có cơ hội từ chối. Vâng, như ý của giáo sư ạ. Trước quyết định này, Bua không thể nào chối từ. Cô vốn chỉ muốn làm một nghiên cứu viên nhỏ để có thời gian nghỉ ngơi. Nhưng giờ đây, công việc đã gần như chiếm hết thời gian của cô. Ngay lúc đó, tiếng gõ cửa vang lên từ văn phòng viện trưởng viện nghiên cứu. Một vị khách thản nhiên bước vào và khép cửa lại. Vào đi, Phinia, giáo sư nói. Thấy vậy, Bua liền đứng lên. Vậy, em xin phép ra ngoài trước. Bua cúi chào giáo sư, rồi bước về phía cửa. Cô cảm nhận được Phinia tiến đến gần, tay nhẹ nhàng lướt qua chạm vào tay cô. Ánh mắt hai người giao nhau, thông qua cặp kính gọng vuông, cô nhìn thấy đôi mắt Phinia ánh lên sự sắc sảo, lập tức khiến Bua vội cúi đầu. Không may lại đụng phải chiếc ghế ở cạnh cửa ra vào. Em xin lỗi ạ, Bua vội vàng xin lỗi giáo sư, rồi đẩy ghế trở lại chỗ cũ. Lúc này, Phinia tiến đến gần hơn, khẽ hỏi, Bua, không sao chứ? Không sao, Bua trả lời ngắn gọn, rồi nhanh chóng đẩy cửa rời khỏi phòng. Giáo sư, người gọi em đến có việc gì không ạ? Phinia hỏi khi Bua đã rời đi và cẩn thận đóng cửa lại. Cô có chuyện muốn trao đổi với em, Phinia, vì em mà dạo này cô chẳng thể ngủ được đấy. Giáo sư cười đùa nói, từ giờ, em sẽ chịu trách nhiệm trực tiếp cho mọi chuyện ở đây nhé. Lúc này, tại văn phòng của tân phó viện trưởng có một tiếng gõ cửa vang lên. Tiến sĩ Phinia Thananong đang cúi đầu đọc một bài nghiên cứu vừa được công bố chưa đầy một tháng. Nghe thấy tiếng gõ cửa, cô ấy ngẩng mặt lên ra hiệu cho người bên ngoài. Người bước vào là giáo sư Nitsara, trên tay cầm một tập hồ sơ màu nâu. Đây là quyết định bổ nhiệm của em. Giọng nói nghiêm nghị của vị giáo sư trung niên vang lên khi bà ấy đặt tập hồ sơ xuống trước mặt Phinia. Phinia đứng dậy, cúi đầu kính cẩn chào giáo sư. Thưa giáo sư, người thực ra có thể gọi em lên cũng được mà. Chân của cô vẫn còn tốt, em không phải lo đâu. Cô vẫn có thể đi xuống tìm các em. Câu nói khiến người học trò của bà ấy mỉm cười. Giáo sư nói tiếp, chính thức chào mừng em trở lại đội ngũ, tiến sĩ Phinia. Em cảm ơn giáo sư rất nhiều ạ. Phinia chân thành đáp, thật vui khi em trở lại hỗ trợ. Ban đầu cô còn nghĩ em sẽ ở lại bên đó lâu hơn, vì giáo sư của em bên đó chắc cũng không muốn thả em về đây đâu. Giáo sư vừa nói vừa ngồi xuống, Phinia cũng trở lại ghế của mình. Không đâu ạ, Phinia, người vừa được bổ nhiệm làm phó viện trưởng, mỉm cười trả lời. Em biết rằng đây mới chính là nhà của em. Nghe câu nói đó, giáo sư khẽ mỉm cười. Cô rất vui khi nghe em nói vậy. Ban đầu em nghĩ giáo sư sẽ giao vị trí này cho Bua. Phinia nói, chú ý đến ánh mắt của giáo sư đang chăm chú quan sát mình. Không giấu gì em, giáo sư khẽ thở dài, rồi nhìn thẳng vào Phinia. Cô đã trao đổi với Bua, nhưng em ấy từ chối. Thật sao ạ? Phinia ngạc nhiên. Đúng vậy, giáo sư gật đầu, Bua cho rằng em phù hợp với vị trí này hơn. Điều đó khiến Phinia không khỏi mỉm cười, khuôn mặt cũng thoáng ửng hồng. Nhưng, em tốt nghiệp sau cô ấy mà. Em ấy nói điều đó không quan trọng. Giáo sư giải thích, Bua nghĩ rằng em đại diện sẽ tốt hơn cho viện và có thể thu hút sự chú ý của giới trẻ đến với lĩnh vực này. Em không ngờ Bua lại nghĩ như vậy. Thành thật mà nói, giáo sư tiếp tục, với hai cô học trò xuất sắc và chăm chỉ như các em, cô rất tự hào. Phải nói rằng, cả hai em đều là niềm tự hào của cô. Những lời này khiến Phinia nhớ lại những ngày đầu cô ấy gặp lại Bua sau 2 năm xa cách tại một nhà hàng.
Nghe những lời nói đó từ giáo sư, trái tim cô ấy như rung lên, hệt như những gì Bua từng nói. Bởi vì Bua đã nghĩ như vậy, cô cũng tôn trọng quyết định của em ấy, Phinia. Hơn nữa, cô rất vui khi nghe em ấy nói điều này. Tất cả chúng ta đều biết mối quan hệ của em với Bua trong quá khứ không được tốt đẹp cho lắm. Giáo sư xin cứ hãy yên tâm, em đã không còn bận tâm về chuyện đó lâu rồi ạ. Phinia mỉm cười khẳng định, em tin rằng Bua cũng vậy. Khi còn trẻ, chúng em chỉ muốn nổi bật trong lĩnh vực chuyên môn, nên mới cạnh tranh với nhau như vậy. Các em lúc đó thực sự rất nổi bật đấy. Giáo sư tán thưởng, vậy còn hiện tại thì sao? Với em, những chuyện đó không còn quan trọng nữa à? Phinia trả lời, bởi vì có những điều còn quan trọng và đáng để tập trung hơn. Vậy thì cô yên tâm rồi, giáo sư nói, rồi đứng dậy, Phinia cũng đứng lên theo. Một lần nữa, chúc mừng em, Phinia. Cảm ơn giáo sư rất nhiều ạ. Phinia mỉm cười, thận trọng cúi chào đáp lễ. Vậy, cô đi trước. Vâng ạ, không lâu sau đó. À, cho hỏi, Bua hiện đang ở đâu vậy? Phinia hỏi. Bua chị ấy hiện đang ở phòng thí nghiệm đó ạ. Hôm nay các nghiên cứu sinh có buổi thực hành làm sạch xương để chuẩn bị cho buổi thuyết trình. Vậy à, Phinia đặt cốc cà phê xuống bàn thư ký của viện nghiên cứu. Chị có mua cà phê và đồ ăn vặt cho mọi người. Còn phần của Bua, nhờ em để vào tủ lạnh giúp chị, khi nào cô ấy trở lại thì lấy ra uống. Chị có việc gấp gì cần tìm chị Bua sao ạ? Hay để em gọi chị ấy giúp chị nhé? Không cần đâu, chị chỉ tiện ghé qua gửi chút đồ thôi. Vâng ạ, về chuyện kia, chúc mừng chị với vị trí mới nhé. Thư ký En vui vẻ nói. Cảm ơn, tân phó viện trưởng mỉm cười đáp, khi nào rảnh, chị sẽ mời mọi người đi ăn một bữa. En gật đầu mỉm cười. À, đúng lúc em có chuyện muốn hỏi chị, Phinia tiền bối. Nghe thấy thế, Phinia hơi nhướng mày ra hiệu đối phương tiếp tục. Chuyện gì thế? Em dự định năm sau sẽ thi vào chương trình tiến sĩ, không biết có thể nhờ chị làm người hướng dẫn khoa học của em không? Điều này có làm phiền chị không ạ? Em đã nói chuyện với Bua tiền bối chưa? Phinia hỏi. Em có nói với chị Bua vài ngày trước, chị ấy gợi ý em nên đến tìm chị trao đổi thêm. Chị ấy còn nói rằng có thể chị sẽ phù hợp hơn. Phinia thầm nghĩ, có vẻ như vị tiền bối, tốt bụng, đó đã truyền toàn bộ công việc sang hết cho mình, nhỉ? Bua tiền bối nói như thế à? Phinia hỏi lại. En gật đầu đáp. Chị Bua nói rằng chị giàu kinh nghiệm, quen biết rộng, có thể giúp em tìm được những chuyến nghiên cứu và thực tập tốt, từ đó sẽ tích lũy được thêm nhiều kinh nghiệm thực địa hơn. Chị ấy còn bảo rằng chị yêu cầu cũng nghiêm khắc hơn. En khẽ cười, nói, hơn nữa, chị Bua còn bảo rằng nếu để chị ấy hướng dẫn, có lẽ sẽ phải mất đến 5 năm em mới có thể tốt nghiệp được. Bởi vì chị ấy sẽ không thúc giục sinh viên nhanh chóng hoàn thành. Thế là công việc lại bị đẩy hết qua đây à? Phinia thầm bình luận trong lòng. Em dự định tốt nghiệp trong bao lâu? Em không gấp, vì hiện giờ em vẫn đang làm việc tại đây. En giải thích, nhưng em cũng không muốn kéo dài quá lâu, 7-8 năm có lẽ hơi quá đáng rồi. Vậy thì em hãy viết cho chị một bản kế hoạch học tập sơ bộ, để chị xem qua. Phinia đề nghị nghiêm túc, vừa nói vừa uống một ngụm cà phê. Gồm cả dự định bao nhiêu năm tốt nghiệp, nghiên cứu về lĩnh vực gì, muốn nghiên cứu ở đâu, đất nước nào. Nếu có dự định làm nghiên cứu sinh sau tiến sĩ, cũng nên ghi rõ. Vâng, em dự định làm nghiên cứu sinh sau tiến sĩ tại đây ạ. En trả lời, chị Phinia có gợi ý nào cho em về địa điểm nghiên cứu thực địa không ạ? En hỏi tiếp. Phinia suy nghĩ một lúc rồi nói, nếu đến vùng sa mạc, hành trình sẽ kéo dài, hoặc em có thể đến những khu vực có lăng mộ, nhưng ở đó có rất nhiều kẻ trộm mộ. Nếu thật sự muốn đi, tốt nhất là em nên rèn luyện thể lực trước, học một số kỹ năng tự vệ, thậm chí là học bắn súng. Trộm mộ sao ạ? En ngạc nhiên, đôi mắt mở to. Có thể em không biết, nhưng những xác ướp được bảo quản tốt, đặc biệt là xác ướp của tầng lớp quý tộc, được xử lý với các biện pháp ướp xác hoàn chỉnh, sẽ có giá trị vô cùng lớn. Chưa kể đến các món đồ trang sức hoặc kho báu bên trong. Thế, họ mang xác về nhà để làm gì vậy ạ? En tò mò hỏi. Như một lá bùa bảo vệ tài sản, đây là một tín ngưỡng trong thời cổ đại. Tân phó viện trưởng giải thích, điều còn đáng sợ hơn là, có người còn nghiền xác thành bột để làm thuốc nữa đó. Ôi, nghe đến đây, En không khỏi cảm thấy rùng mình. Là sự thật đấy, Phinia nghiêm túc nói, nhưng nếu em có hứng thú với nghiên cứu hành vi của các loài linh trưởng, hoặc những thay đổi trong cấu trúc cơ thể và sự tiến hóa của loài người trong quá trình di cư thời kỳ đầu, thì Bua tiền bối sẽ giỏi hơn trong những lĩnh vực này đấy. Chị thì chuyên về nhân học lịch sử, dù cũng nghiên cứu về cổ nhân loại, nhưng ở mảng nhân loại thời tiền sử và các loài tổ tiên đã tuyệt chủng, thì Bua có chuyên môn hơn. Phinia sau đó nói thêm, có thể nói, chị Bua như thể là sự tái sinh của một người cổ đại nào đó, có lẽ là hậu duệ của tộc người Homo erectus hoặc Neanderthal. Nghe thấy thế, En không nhịn được mà bật cười. Vâng, em sẽ cân nhắc về chuyện này ạ. Khi nào quyết định xong, em cứ gửi bản kế hoạch, chị sẽ xem nhé. Em cảm ơn chị rất nhiều ạ. En mỉm cười, thật lòng biết ơn Phinia trước khi cô ấy rời đi. Ấy vậy mà còn chưa đầy 5 phút sau đó, Bua từ phía cánh cửa khác bước vào. Chị Bua, lúc nãy chị Phinia vừa đến tìm chị đó ạ. Vậy à, chị định đến tìm điện thoại để gọi cho cô ấy đây. Bua trả lời, đồng thời nhấc điện thoại lên với vẻ mặt có chút lo lắng về điều gì. Nhìn thấy vậy, En không khỏi cảm thấy tò mò mà dò hỏi. Bộ có chuyện gì xảy ra hả chị? Tiến sĩ Phinia, nhanh chóng đến phòng thí nghiệm tầng 3 gặp tôi. Có việc cần cô hỗ trợ, liên quan đến vụ tai nạn máy bay. Bua nói xong liền cúp máy. Đây là cà phê mà chị Phinia mua cho chị ạ. En đưa ly cà phê đến, Bua nhìn ly cà phê một lúc rồi nói, hôm nay tâm trạng Phinia có vẻ tốt nhỉ. Nói rồi, Bua uống một ngụm cà phê, vị đắng nhẹ khiến cô cảm thấy tỉnh táo hơn hẳn. Chị đi trước đây, công việc kêu réo rồi. Khi nào chị Phinia đến, thì hãy nhắn lại giúp chị nhé. Cảm ơn em. Chương 14, phát hiện mới. Tiến sĩ Phinia, nhanh chóng đến phòng thí nghiệm tầng 3 gặp tôi. Giọng nói qua điện thoại khiến Phinia không khỏi căng thẳng. Có việc cần cô hỗ trợ, liên quan đến vụ tai nạn máy bay. 5 phút sau, tiến sĩ Phinia xuất hiện trước cửa phòng thí nghiệm chính của Viện Nghiên cứu Nhân học Sinh học. Cô ấy nhìn thấy Bua, mặc áo blue trắng, đeo găng tay xanh, đang đứng trước màn hình TV 65 inch.
Màn hình kết nối với một kính hiển vi có độ phóng đại 20 lần, được trang bị đèn chiếu sáng. Bua đứng trước màn hình, cau mày, như thể đang rất chăm chú quan sát. Có chuyện gì vậy, Bua? Phinia bước đến bên bàn thép khám nghiệm và dừng lại. Trên bàn có vài mảnh xương sườn bị vỡ, rồi cô ấy nhìn thấy Bua chỉ tay về phía màn hình. Giúp tôi xem vết này là gì vậy? Phinia nhìn theo hướng tay chỉ, thấy trên màn hình có một vết thủng rõ rệt ở xương sườn thứ 5 bên trái, thuộc về một nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay. Dấu vết còn rất mới. Phinia hoài nghi, người này đã xác định được danh tính chưa? Vẫn chưa, lúc tôi phát hiện ra nó đã liền gọi cô tới rồi. Những phần khác có vết nào tương tự như vậy không? Hiện tại thì chưa, Bua trả lời, cô nghĩ vết này do gì tạo ra? Tôi không chắc, Phinia nói, nhìn hình dạng lỗ thủng, có lẽ không phải do dao. Vết thủng quá rộng và tròn, nếu là dao thì vết sẽ hẹp hơn, có khía hoặc hình tam giác. Nhưng vết này, đạn thì sao? Bua ngắt lời, có khả năng đó không? Có thể, Phinia suy nghĩ, nếu xét đến lực xoáy của viên đạn khi va chạm với xương, nó có thể gây ra loại vết thương này. Hoặc cũng có thể là một vật nào đó có hình trụ, tròn, gây ra tổn thương tương tự. Nhưng trong trường hợp này, lực tác động phải rất lớn. Cô nghĩ vết này xảy ra trước hay sau vụ tai nạn? Phinia không trả lời ngay, cô ấy điều chỉnh độ phóng đại của kính hiển vi lên 40 lần để quan sát kỹ hơn chi tiết vết thương. Rất khó để xác định được thời điểm chính xác, nhưng tôi cho rằng vết này còn rất mới. Vị tiến sĩ đến từ Anh nhận xét, dù xảy ra trước hay sau vụ tai nạn, vết thương này xuất hiện hẳn cũng chưa lâu, vì xương chưa có dấu hiệu hồi phục. Dù vết cắt tròn và tù, nhưng mép vẫn còn sắc. Đúng là vụ này không bình thường, một nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay lại có dấu hiệu bị thương bởi vũ khí, gây tổn hại đến xương sườn. Bua thở dài, càng điều tra, càng phát hiện thêm nhiều điều kỳ lạ. Vừa nói, cô vừa cầm máy ảnh chụp lại các bức ảnh để gửi cho bộ phận pháp y. Từ khi hộp sọ đó xuất hiện tại hiện trường, vụ này đã đầy bí ẩn rồi. Phinia gật đầu tán thành, nhân tiện, tiến độ xác định niên đại đến đâu rồi? Hôm qua tôi gọi hỏi, họ bảo còn 2 mẫu trước mẫu của chúng ta, dự kiến tuần sau mới bắt đầu xét nghiệm. Bua, người phụ trách nhân học thể chất, trả lời. Được rồi, Phinia đáp, thế còn máy chụp X-quang thì sao? Đã nhận được rồi, nhưng tôi chưa mở email, tối nay tôi xem rồi gửi qua cho cô. Đã đến đây rồi thì tôi giúp cô một tay luôn. Cảm ơn tiến sĩ Phinia luôn nhiệt tình như vậy. Bua cười nói. Phinia khẽ nghiêng đầu, nở một nụ cười ngọt ngào đáp lại. Tôi nhiệt tình với tất cả mọi người, nhưng với cô thì cần chút đền đáp. Đúng là vô tâm, Bua ngay lập tức than thở. Nếu muốn tôi nhiệt tình hơn, thì đêm nay đến nhà của tôi đi. Phinia nói xong, Bua lập tức liếc nhìn xung quanh để chắc chắn không có ai. Tha cho tôi đi mà. Bua nũng nịu cùng với chất giọng mềm mại, ngay lập tức khiến trái tim Phinia không khỏi loạn nhịp. Được không? Không dễ đâu, nhưng tôi cũng có chút siêu lòng rồi. Tiến sĩ Phinia mềm yếu thật đó. Bài Bua, nếu cô còn nói thế nữa, tôi sẽ nhét L1 vào miệng cô đấy. Phinia nửa đùa nửa thật, với tay định lấy một mảnh xương. Tuy nhiên, Bua đã nhanh tay hơn mà chụp lấy trước, khéo léo tránh được. L1 là đốt sống thắt lưng thứ nhất. Xì, tôi muốn xem danh sách nạn nhân. Phinia nói, cô tự lấy đi, nó ở bàn phòng bên đó. Bua chỉ về phía căn phòng bên cạnh, ngăn cách bằng một tấm kính lớn. Phinia lườm cô một cái rồi bước đi. Không lâu sau, cô ấy quay lại với tài liệu trong tay. Tìm gì vậy? Bua hỏi tiếp. Tôi không chắc, nhưng đa số thông tin cho thấy các nạn nhân đều làm kinh doanh. Phinia cau mày, họ thuê máy bay tư nhân để vừa đi du lịch, vừa bàn chuyện làm ăn. Có cái tên nào cô quen không? Bua vừa tiếp tục chụp ảnh các phần xương trước mặt, vừa hỏi. Làm sao tôi biết được, tôi không hay ở đây, cũng chẳng quan tâm tin tức. Phinia trả lời, chỉ tò mò muốn biết tại sao một trong số họ lại sở hữu hộp sọ xác ướp này. Tôi nghĩ có thể họ có những suy nghĩ hoặc niềm tin kỳ lạ nào đó. Bua gật đầu, thực ra, tôi cũng có suy đoán của riêng mình, nhưng tôi không muốn đoán mò, sợ sẽ bị định kiến. Cứ theo như bằng chứng hiện tại mà làm vậy. Tôi cũng nghĩ vậy, Bua. Cô làm sao biết tôi đang nghĩ gì, hả? Bị Bua trêu chọc, Phinia chỉ liếc nhìn Bua một cái trong khi Bua vẫn tập trung vào bộ xương trước mặt. Những thứ kỳ quái như thế này ở đâu cũng là kỳ lạ thôi. Huống hồ lại còn xuất hiện tại hiện trường vụ tai nạn máy bay nữa. Các nhà nhân chủng học liên quan đến vụ này cũng kỳ lạ không kém đấy. Lần này đến lượt Phinia chọc lại Bua. Còn cô thì chắc bình thường. Bua lập tức đáp trả. À mà này, Phinia. Chuyện gì? Cô nghĩ liệu nó có liên quan đến mấy cái thứ như lời nguyền xác ướp hay gì đó không? Có thể trong cuốn sách của người chết có gì đó như một lời nguyền. Sao cô nói nhỏ thế, sợ ma nghe thấy hả? Cô có nghĩ vụ này liên quan đến lời nguyền xác ướp không? Bua lần này hỏi với âm giọng bình thường. Cô xem phim nhiều quá rồi chăng? Phinia thở dài, cố ý tỏ vẻ đùa cợt, khiến Bua bật cười. Cũng không nhiều lắm, vì phần lớn thời gian tôi dùng để ngủ. Khỏi nói tôi cũng biết, mà còn biết rất rõ nữa cơ. Ngủ cũng đã, ngủ, rồi, tôi còn lạ gì? Chiều nay cô có buổi giảng không? Đây cũng là tiết đầu tiên sau khi cô trở về mà, nhỉ? Bua nhanh chóng đổi chủ đề. Phải, Phinia bình thản trả lời, nội dung về xương sống và xương chi của động vật có vú. Tôi cần mượn bộ xương của Tinh Tinh. Là một trưởng phòng thí nghiệm, Bua gật đầu đồng ý. Mượn xong rồi mới đến thông báo với tôi chứ gì. Bua trừng mắt nhìn cô ấy, thì lấy đi, tiến sĩ Phinia, cứ việc dùng thoải mái. Cơ mà, tôi có thể dự tính không? Muốn ôn lại chút kiến thức, tôi có thể ôn riêng cho cô mà, Bua, bất kể bộ phận nào cũng được. Thôi khỏi, không cần nữa. Bua vội vàng từ chối. Có mà rảnh rỗi quá thì tôi có thể đến nhờ giáo sư tìm thêm việc cho cô mà. Phinia nói, tay cầm một mẩu xương quay đi quay lại để đo đạc chuẩn bị cho việc chụp ảnh. Cô có nghĩ vụ này có liên quan đến lời nguyền không? Bua tò mò quay lại với câu hỏi ban đầu của mình. Tôi nghe nói có một số nhà khảo cổ đã mở các hầm mộ của Pharaoh mang lời nguyền. Trên bia mộ có ghi không được làm phiền giấc ngủ vĩnh hằng, và rồi sau đó họ đã lần lượt qua đời một cách bí ẩn. Chúng ta vẫn chưa biết hộp sọ đó xuất xứ từ đâu, cũng không biết nó thuộc về ai. Phinia, với tư cách là phó viện trưởng, phân tích. Nghiêm túc mà nói thì, dựa trên đặc điểm hộp sọ, tôi thấy nó gần như không thuộc khu vực đó.
Nếu giả định nó thuộc về người Ai Cập cổ đại, thì người Ai Cập rất đa dạng về chủng tộc. Ở phía Bắc và phía Nam, họ pha trộn dòng máu từ châu Phi, châu Âu và Trung Đông. Nhưng hộp sọ này lại tròn hơn, góc hàm nhỏ hơn, cung mày không rõ, trán cũng hẹp. Tôi nghiêng về giả thuyết nó thuộc chủng người Mông Cổ. Chủng người Mông Cổ, Bua nhắc lại. Phinia gật đầu, trả lời ngắn gọn. Người Ai Cập cổ đại không thể phân loại theo tiêu chuẩn của người hiện đại. Phinia giải thích thêm, họ có nhiều dòng máu pha trộn, nên một số người da sáng, số khác da sậm, và cũng có người lai. Vì thế hình thái và cấu trúc của họ rất đa dạng, không giống với cách phân loại hiện đại của chúng ta. Ban đầu tôi cũng nghi ngờ, Bua nói, nhưng tôi đồng ý với giả thuyết về chủng người Mông Cổ. Lần đầu tiên nhìn thấy nó tại hiện trường, qua góc độ của xương hàm, gò má và tình trạng răng, tôi nghĩ nó giống các hóa thạch từng thấy khi khai quật mộ ở Nghĩa Trang. Nhưng vì cuộn giấy bí ẩn đó, nên tôi đã cho rằng có thể nó là hàng buôn hoặc đấu giá, vì tôi từng nghe nói đến việc buôn bán xác ướp. Đúng vậy, giao dịch xác ướp vẫn còn tồn tại, dù đã hiếm hơn và phải thực hiện lén lút, vì đó là hành vi bất hợp pháp. Phinia bổ sung, cho nên, những vật phẩm này rất quý hiếm, những ngôi mộ mới phát hiện thường hay bị đào trộm. Tôi cũng nghe nói, hình như cách đây khoảng 5-6 tháng gì đó, đã có một ngôi mộ bị trộm. Nhưng mà này, Phinia, Bua như nhớ ra điều gì, tiếp tục nói, nếu hộp sọ đó không phải đến từ Ai Cập, mà từ ở gần đây, thì sao? Cũng không phải không có khả năng, nhưng đừng quên, cô vừa nói rằng nó có thể là đồ chế tác nhân tạo đấy. Phinia nhắc nhở, thế nếu nó được tạo ra ở đây thì sao? Còn quá sớm để kết luận, chúng ta vẫn chưa biết chính xác niên đại của nó, cũng chưa có thêm bằng chứng nào cho việc xác định danh tính. Phó viện trưởng trả lời, tôi sẽ gọi điện giục họ trả kết quả sớm nhất có thể. Bua hào hứng nói, mà, tôi muốn hỏi một chút, Phinia như chợt nhớ ra điều gì, Phang bao giờ về vậy, cậu ấy có thể sẽ góp ý kiến về vấn đề này đấy. Phinia đang đề cập đến một người bạn đồng nghiệp học vị tiến sĩ ở Hà Lan, cũng đang nghiên cứu nhân học sinh học. Phang là bạn thân của Bua và cũng khá thân thiết với Phinia. Chắc cũng không quá 1 hay 2 tuần nữa, cậu ấy hình như đã đặt vé máy bay rồi. Cậu ấy khi nào tốt nghiệp vậy? Cậu ấy bảo có lẽ sang năm, còn cần xuất bản thêm một bài nghiên cứu nữa mới có thể chuẩn bị xét tốt nghiệp. Thế thì tốt, về đây có thể phụ giúp chúng ta một tay. Thôi đi, cậu ấy còn đang phân vân không biết có nên tiếp tục theo con đường này nữa hay không đấy. Học 5 năm rồi mà còn đang phân vân, suy nghĩ không phải đã quá muộn rồi à? Phó viện trưởng trêu đùa nói, đến tuổi này rồi còn muốn đổi hướng. Nếu không còn đam mê, có làm gì cũng chẳng thể vui được. Cũng đúng, Phinia gật đầu đồng tình, ánh mắt vẫn dán vào tập tài liệu. Sao thông tin về nạn nhân ít ỏi quá vậy? Có công ty nào muốn cung cấp chứ? Ngay cả lời khai còn không muốn đưa vì sợ ảnh hưởng đến danh tiếng. Bua, người đang kiểm tra thi thể, hiểu rõ lý do. Cũng có thể cho họ thuê máy bay để làm việc bất chính, nên mới không dám nói thật. Phinia phân tích. Được rồi, lát nữa tôi sẽ gọi cho phía cảnh sát, đồng thời gửi ảnh vết thương ở xương này cho họ, phòng khi cần thêm thông tin. Bua đề xuất, việc đó cô lo đi, phó viện trưởng ra dáng lãnh đạo nói. Tất nhiên rồi, Bua nhanh chóng đáp, tiến sĩ Phinia chỉ giỏi đến đây tạo kiểu, chụp vài bức ảnh xong rồi về. Tôi quá quen rồi, tôi chỉ cần đứng yên thôi cũng đẹp rồi nhé. Câu nói của Phinia khiến Bua không khỏi cau mày. Sao, muốn đáp trả à? Không đáp trả, Bua trêu chọc kéo dài giọng nói. Cô biết rõ điều đó hơn bất kỳ ai khác mà nhỉ, Bua. Nói xong, Phinia còn nhướng mày, phải vậy không? Vâng, cô đẹp, tôi thừa nhận, nhưng nếu không có việc gì làm, Bua giả vờ thở dài, liếc nhìn dáng vẻ tự mãn của Phinia. Thì qua đây phụ giúp tôi một tay đi.